trở thành một giống loài liên hành tinh chính là con đường tiến hóa tiếp theo của nhân loại. Cho dù biết rằng trái đất của chúng ta là một nơi tuyệt đẹp cho sự sống, nhưng chính trái đất cũng ẩn chứa rất nhiều đe dọa đến sự tồn vong của nhân loại, cũng như những mối nguy hiểm đến từ ngoài không gian. Để thế hệ mai sau có thể tiếp tục tồn tại, chúng ta bắt buộc phải di cư sang các hành tinh khác. Và bước đầu tiên cho sứ mệnh này chính là đưa con người lên hỏa tinh. Sao Hỏa sẽ trở thành điểm đến để con người xây dựng nền văn minh mới, và cũng là tham vọng của tỷ phú Elon Musk. Vũ khí hạt nhân và trí tuệ nhân tạo là hai nguy cơ có thể thúc đẩy con người vượt đường xa đến sao Hỏa trú ẩn. Tuy nhiên, để có thể đặt chân lên sao Hỏa, loài người cần những công nghệ tối tân cho sứ mệnh chưa từng diễn ra trong lịch sử. Tham vọng đưa 100.000 người lên sao Hỏa của tỷ phú Elon Musk. Elon Musk là một doanh nhân khá độc lập và khác lạ, với một sứ mạng mang tầm vũ trụ, đó là chế tạo những quả tên lửa để đưa con người lên sao Hỏa. Từ khi còn là đứa trẻ lớn lên ở Nam Phi, ông đã đam mê chương trình vũ trụ và thậm chí còn tự chế tạo tên lửa. Cha ông là kỹ sư, rất khuyến khích đam mê của con trai. Từ rất sớm, Musk đã kết luận cách duy nhất giúp con người thoát khỏi nạn tuyệt chủng là vươn tới các vì sao. Và ông quyết định một trong những mục tiêu của mình sẽ là xây dựng cuộc sống đa hành tinh. Đây là điều ấp ủ dẫn lối cho toàn bộ sự nghiệp của ông. Khi có tiền, ông bắt đầu thực hiện giấc mơ, thành lập SpaceX và Tesla Motors. Có thời điểm, ông đã đầu tư đến 90% vốn dòng vào hai công ty này. Không giống như các công ty hàng không vũ trụ khác, chế tạo tên lửa dựa trên công nghệ cũ, SpaceX tiên phong thực hiện thiết kế mang tính cách mạng là tên lửa tái sử dụng. Mục tiêu của Musk là giảm chi phí du hành không gian xuống còn 1/10 khi tái sử dụng được tầng đẩy của tên lửa, vốn thường bị bỏ sau mỗi lần phóng. Gần như từ con số 0, Musk phát triển tên lửa Falcon, được đặt theo tên tàu liên sao Millennium Falcon trong phim Star Wars, để đẩy tàu Dragon, được đặt theo tên bài hát pop The Magic Dragon vào không gian. Năm 2012, tên lửa Falcon của SpaceX đi vào lịch sử với tư cách tên lửa thương mại đầu tiên bay đến trạm vũ trụ quốc tế. Nó cũng là tên lửa đầu tiên hạ cánh thành công xuống trái đất sau khi bay một vòng quỹ đạo. Năm 2017, ông ghi dấu thắng lợi lớn tiếp theo khi phóng thành công một tên lửa đẩy đã sử dụng. Tên lửa này đã từng được phóng, hạ cánh trở lại bệ phóng, được lau chùi và bảo dưỡng, rồi phóng tiếp lần 2. Khả năng tái sử dụng có thể tạo nên cách mạng trong công cuộc du hành vũ trụ. Musk hy vọng tên lửa Falcon sẽ làm biến đổi thị trường hàng không vũ trụ và giúp hạ thấp giá tên lửa. Đa số các tổ chức không quan tâm đến việc tên lửa đưa vệ tinh của họ lên không gian là tên lửa mới nguyên hay đã dùng rồi. Họ sẽ chọn phương án rẻ và đáng tin cậy nhất. Tên lửa tái sử dụng đầu tiên đã là cột mốc đáng nhớ, nhưng Musk còn khiến công chúng choáng váng khi ông tiết lộ những chi tiết trong kế hoạch tham vọng bay lên sao Hỏa. Mục đích cuối cùng của ông không chỉ là xây dựng một căn cứ, mà là cả một thành phố trên sao Hỏa. Ông dự định sẽ phóng khoảng 1.000 tên lửa Falcon cải tiến, mỗi tên lửa mang theo 100 người khai khẩn để lập nên khu định cư đầu tiên trên hành tinh đỏ. Yếu tố then chốt để Musk thực hiện kế hoạch là chi phí du hành vũ trụ đã giảm mạnh và sự xuất hiện của nhiều phát minh mới. Theo tính toán, chi phí cho một nhiệm vụ sao Hỏa thường nằm trong khoảng 400 đến 500 tỷ đô la, nhưng theo Musk, ông có thể chế tạo và phóng tên lửa sao Hỏa với chi phí chỉ 10 tỷ đô la. Musk nhìn ra tiềm năng hợp tác với các đối tác khác thuộc cùng đế chế trị giá hàng tỷ đô của chính ông. Tesla đã phát triển phiên bản tiên tiến của ô tô chạy hoàn toàn bằng điện, còn Musk mạnh tay đầu tư phát triển quang năng, nguồn năng lượng sẽ trở thành thiết yếu cho bất kỳ căn cứ sao Hỏa nào. Do vậy, Musk hoàn toàn đủ khả năng cung cấp máy móc chạy điện và lưới điện mặt trời để phát triển khu định cư sao Hỏa. Có thể thấy, Musk chính là khuôn mặt đương đại của chương trình không gian. Vừa sáng tạo, thông minh, vừa ngông nghênh, không biết sợ là gì và mạnh dạn dẹp bỏ cái lạc hậu. Ông là nhà khoa học tên lửa kiểu mới, một nhà khoa học, một tỷ phú, một doanh nhân. Ông thường được ví như Tony Stark ngoài đời thật. Musk tổng kết triết lý của bản thân như sau: tôi không có bất kỳ động cơ cá nhân nào về tích lũy tài sản, tôi chỉ cống hiến hết khả năng có thể để xây dựng cuộc sống đa hành tinh. Những thế hệ tương lai của chúng ta sẽ làm gì để tiếp tục tồn tại? Giải pháp không thể không tính tới là đi ra khỏi trái đất, tìm kiếm bến đáp mới cho sự sống ngoài không gian. Nói tới tương lai của nhân loại,
Những vấn đề hiện ra ngay trong tâm trí của rất nhiều người trong chúng ta ngày nay là sự biến đổi khí hậu, sự cạn kiệt của các nguồn tài nguyên và năng lượng, hay gần hơn nữa là những biến động về kinh tế và chất lượng sống hàng ngày do hệ quả của dịch bệnh hay sự leo thang của căng thẳng chính trị trên thế giới. Những vấn đề đó tất nhiên rất đáng và rất cần được quan tâm cho tương lai gần của chúng ta và những thế hệ ngay sau chúng ta. Nhưng bên cạnh đó, vẫn còn những viễn cảnh xa hơn rất nhiều mà chúng ta nên lưu tâm. 250 triệu năm trước, sự dịch chuyển và va chạm của các lục địa đã dẫn tới cuộc tuyệt chủng lớn nhất trong lịch sử trái đất, chính là đại tuyệt chủng Prometheus. Hơn 90% số loài đã biến mất khỏi hành tinh của chúng ta vì sự kiện này. Một cuộc tuyệt chủng nổi tiếng khác là sự tuyệt chủng của các loài khủng long cách đây 65 triệu năm, được xác định là do va chạm với một tiểu hành tinh khi nó cắt ngang qua quỹ đạo của trái đất. Và mới cách đây khoảng 75.000 năm, loài người cũng suýt nữa tuyệt chủng bởi một trận phun trào khủng khiếp của núi lửa. Rõ ràng, dù hành tinh của chúng ta là một nơi tuyệt đẹp, nhưng nó cũng luôn ẩn chứa rất nhiều đe dọa từ bên trong, cũng như những mối nguy hiểm đến từ ngoài không gian. Những vấn đề đó không phải câu chuyện của vài năm hay vài chục năm trước mắt, nhưng một lúc nào đó, một thứ gì đó như vậy sẽ lại xảy ra. Xa xôi hơn nữa, vài tỷ năm sau, khi mặt trời sử dụng hết lượng hydro của mình và phồng to trở thành một sao khổng lồ đỏ, trái đất sẽ hoặc là bị nghiền nát hoặc là may mắn hơn thì cũng thành một quả cầu rực lửa không thể sinh sống được. Vậy, những thế hệ tương lai của chúng ta sẽ làm gì để tiếp tục tồn tại? Chắc chắn, giải pháp không thể không tính tới là đi ra khỏi trái đất, tìm kiếm những bến đáp mới cho sự sống ngoài không gian. Dù điều đó là viễn cảnh quá xa xôi, nhưng khi mà nó hoàn toàn có thể xảy ra thì nó cần được chuẩn bị. Quá trình chuẩn bị đó không giống như khi bạn chuẩn bị hành lý cho một chuyến du lịch dài ngày hay chuyển chỗ ở tới một thành phố khác. Chuẩn bị để rời khỏi hành tinh sẽ cần tới kiến thức khoa học và trình độ kỹ thuật được xây dựng và tích lũy trong hàng nghìn, hàng chục nghìn hay có thể là hàng triệu năm. Vì vậy, việc đó cần được chuẩn bị ngay từ bây giờ, bất kể rằng liệu có ai đó trong chúng ta còn sống được tới khi chứng kiến thành quả của nó hay không. Cuộc sống trên sao Hỏa sẽ thế nào? Nhiệt độ sao Hỏa hiếm khi cao hơn điểm đóng băng của nước và có thể xuống tới âm 127 độ C khi mặt trời lặn. Do vậy, bất kỳ sự cố về điện nào cũng có thể gây nguy hiểm đến tính mạng. Ngày trên sao Hỏa dài tương đương ngày trái đất. Độ nghiêng của nó khi quay quanh mặt trời cũng giống trái đất. Tuy vậy, những người đi khai khẩn sẽ phải làm quen với trọng lực sao Hỏa chỉ bằng 38% trọng lực trái đất. Và giống như trên mặt trăng, họ cũng sẽ phải luyện tập liên tục để tránh mất cơ và xương. Dù chúng ta có thể đưa được người lên sao Hỏa trước năm 2030, nhưng vì những trở ngại kể trên, có lẽ cũng phải đến năm 2050 hoặc hơn thì ta mới tập hợp được đủ thiết bị và nguyên vật liệu để xây dựng trạm thường trực trên hành tinh này. Nếu chúng ta muốn định cư lâu dài trên sao Hỏa trong tương lai, việc cần làm đó là tạo một thế hệ người mới, có thể chống chịu được với cuộc sống vô cùng khắc nghiệt trên sao Hỏa trong tương lai. Nếu chúng ta chỉ đến đó rồi về, sẽ chẳng có gì đáng phải bàn. Nhưng nếu chúng ta định cư hẳn ở đó, ta cần phải nghĩ đến một thế hệ con người mới. Sao Hỏa không giống như trái đất của chúng ta, là một hành tinh có đầy đủ không khí và nước uống cho sự sống phát triển. Bầu khí quyển của địa cầu bảo vệ những thứ bên trong nó khỏi bức xạ vũ trụ nguy hiểm gây biến đổi DNA. Suốt hàng triệu năm qua, sinh vật trên trái đất và con người đã tiến hóa để thích hợp với điều kiện sống này. Dù muốn hay không, khi loài người sinh sống lâu ở sao Hỏa hay một nơi nào khác trong vũ trụ, những yếu tố từ không gian như bức xạ vũ trụ sẽ làm thay đổi cấu trúc về xương, cơ và dịch cơ thể. Điều này sẽ thay đổi hoàn toàn những đứa trẻ sinh ra sau đó. Để tránh phải bị động do các yếu tố từ vũ trụ tác động, chúng ta cần thay đổi DNA để tạo ra một thế hệ con người có những đặc điểm riêng biệt mà chống chịu được với sự sống trên sao Hỏa trong tương lai. Vẫn biết rằng cần phải sinh ra những em bé trên sao Hỏa mới duy trì được cuộc sống lâu dài ở đó, nhưng việc có thể sinh sản trong môi trường của sao Hỏa hay không thì chúng ta vẫn chưa thể biết được. Chúng ta vẫn biết rằng nếu các phi hành gia dành quá nhiều thời gian trong không gian vũ trụ thì cơ thể của họ sẽ bị tác động ít nhiều. Việc không có lực hấp dẫn khiến thay đổi dòng dịch chuyển của các chất dịch trong cơ thể, dẫn đến giảm thị lực do dịch trong nhãn cầu bị ảnh hưởng, xương trở nên loãng hơn và cơ bắp có thể bị teo lại nếu không tập thể dục thường xuyên. Sao Hỏa không phải là môi trường không trọng lực hoàn toàn như trạm không gian quốc tế, nó có lực hấp dẫn bằng khoảng 38% so với trọng lực ở trái đất. Nhưng vẫn là một sự thay đổi lớn đối với cơ thể người, và điều này sẽ ảnh hưởng đến các tế bào sinh sản, quá trình thụ tinh, phát triển phôi thai hay cách trẻ sơ sinh thích nghi. Những đứa trẻ được sinh ra ở sao Hỏa sẽ nhanh chóng thích nghi vì đó là môi trường mà chúng sẽ lớn lên.
Các nhà khoa học khuyến cáo nên đưa các loài động vật để theo dõi trước khi thực hiện các chính sách dân số ở sao Hỏa một cách nghiêm túc. Một khi con người định cư được trên sao Hỏa, thì sẽ nhanh chóng nảy sinh ra vô số những câu hỏi liên quan đến vấn đề đạo đức. Cần bao nhiêu dân số để duy trì được cuộc sống trên sao Hỏa? Các nhà nghiên cứu cho rằng con số này vào khoảng từ 5.000 cho đến 5.800 người. Nhưng trên thực tế, chúng ta cần một cộng đồng lớn hơn do tính chất khắc nghiệt của môi trường nơi đây. Số người còn sống sót sẽ bị giảm bớt. Tiếp theo là những vấn đề về quyền sinh sản. Vì sinh sống trên sao Hỏa là không dễ dàng, nên những vấn đề về đạo đức trong chuyện sinh sản có thể sẽ bị xem nhẹ. Chúng ta sẽ chọn lựa những cặp cha mẹ có thể trạng tốt để sinh ra những đứa con đủ khỏe mạnh mà sinh tồn và phát triển. Cũng như việc nạo phá thai hàng loạt là điều không thể tránh khỏi, vì điều kiện sống quá khác biệt so với ở trái đất, nên thai nhi sẽ bị đột biến và có nguy cơ tử vong cao. Chính vì những lý do này, điều quan trọng hơn cả là tạo ra một thế hệ mới, thích ứng được với môi trường sao Hỏa bằng công nghệ từ khi còn ở trái đất. Nhiều người trong chúng ta có những đặc điểm di truyền đặc biệt, khiến họ phù hợp với cuộc sống ở sao Hỏa. Những đặc điểm này giúp cơ thể giảm phản ứng với sự sụt giảm trọng lực, cơ thể sẽ ít nhạy cảm hơn với ung thư hoặc khuyết tật gây ra do bức xạ vũ trụ. Xã hội ở sao Hỏa sẽ cần tìm kiếm những công dân như vậy. Khi những người có đặc điểm di truyền đặc biệt này bắt đầu cuộc sống ở sao Hỏa, thì người trái đất và người sao Hỏa sẽ phát triển thành hai loài khác nhau và có những đặc điểm khác nhau dần theo thời gian. Theo tự nhiên, con người ở hai nơi vẫn như nhau, nhưng theo thời gian, sự tiến hóa để thích ứng với môi trường sẽ khiến chúng ta trở nên khác nhau. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thấy video này hay, đừng quên để lại một like và đăng ký để đón xem những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.